Kính chào cô chú anh chị đã trở lại với vườn sứ Trúc Ly nha. Hôm nay con xin giới thiệu lô 12 cây 12 màu hoa nha cô chú anh chị. Lô này con bán đồng giá là 70.000 một cây nha. Nếu mà khách lấy 10 cây thì sẽ tặng thêm một cây cùng loại luôn nha. Lô này là dòng cái hoành cũ, nó là khoảng 2 vòng tay mình ấp vô á. Con sẽ giới thiệu từ cây cho cô chú anh chị mình xem nha. Là 70.000 này là con ship từ hai cây nha cô chú anh chị. Cái thứ nhất là cây lạc Long Quân. Lạc Long Quân 5 bo nha. Cái số 2 con ghép hai màu. Đun Han và Phú Lộc. Cây này ghép 9 bo luôn nha. Hai màu mà lại chín bo nữa. Thường mấy cây chín bo thì rất là hiếm nha cô chú anh chị. Rất là ít luôn á. Cái số 3 là cây kim lân. Kim lân 6 bo nha. Cây số 4, cái số 4 là cây đun Han 2. Cây này 3 bo mà tược lên rất là sung luôn. Tược lên là 7 tược. Tược đuôi Han 2 rất là mập luôn. Cái số 5 là cây thần tài 2 lớp. Cây này 5 bo. Cây này cái dáng này chỗ này giống như có cái đuôi vậy đó. Tài lợi tực rất là khỏe nha. Cây số 6 là cây màu trắng kem. Cây này có hương thơm nha. Cây này 4 bo. Bo này rất là dài nha. Bo có thể chiếc rin được luôn á. 30cm rồi. Hơn 1 gan rưỡi tay luôn. Gần 2 gan tay luôn á. Cây số 7 là cây huyết rồng, nó còn gọi là rồng đen nha. Cây này 5 bo nha cô chú anh chị. Cây này dáng nằm nằm. Cây số 8 là cây hồng ngọc nha. Hồng ngọc 5 bo luôn. Số 9 là cây good luck. Good luck này 6 bo. Cây này ghép hai màu nè, good luck với Đun Han 2. Ủa, good luck với Minh Thi. Con nhìn nhầm. Cây này hai màu, good luck và Minh Thi. Chùm nụ của good luck. Rất là nhiều nụ luôn. Cây số 10 là cây Diệu Ngọc. Diệu Ngọc này 6 bo nghe cô chú anh chị. Cây số 11 là cái nguyệt cát. Nguyệt cát cũng thơm lắm nha. Nguyệt cát này cái có nguyên liệu nó thân tím. Cái này tột rất là sung luôn. Cái này 4 bo. Tược rất là dài luôn. Bo khỏe luôn nha. Cái số 12 là cây vàng thơm. Cây này 6 bo. Lô này là con bán đồng giá là 70.000 một cây nha cô chú anh chị. Khách lấy 10 cây sẽ được tặng một cây nha. Bên con không bao phí ship nha. Phí ship là người mua chịu nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã ủng hộ vườn của con.